Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, và quý vị đang theo dõi phần nói chuyện Hương Thơ với bác sĩ Jason Ko, là bác sĩ chuyên về Physical Medicine, là một trong những bác sĩ đang làm việc ở Spine Health Center, trung tâm chăm sóc sức khỏe cuộc sống của bệnh viện Orange Coast Memorial. I was just very happy and pleased to announce that to the viewer that we have a grand opening for the new building, right? Yes, absolutely. We just opened in our new offices about a month ago, so we're starting to see patients in the new patient care pavilion. So what, just say briefly about the new center of the Spine Health Center. So I think we've had overwhelming, it's a bigger facility, correct, but I think overall the patient experience has been, very positive. Patients seem to enjoy really and like the program. It's very comprehensive care, very well coordinated. So when a patient needs a referral to see a neurologist or a pain specialist or even an imaging service, our navigator walks them down, helps them arrange the appointment, helps obtain the authorization from the insurance if necessary. It's really helping the patient along through the program. And if the patient ends up for some reason needing surgery, we actually have patient education classes prior to surgery, the preoperative courses, to prepare the patient for what they're about to go through in the hospital, because obviously this can be a very trying time in the patient's life. Vâng. Kính thưa quý vị, cũng như quý vị biết là khi mà quý vị đi ngang bệnh viện Orange Coast, quý vị thấy một cái new building, một cái tòa building mới vừa được xây dựng, và trung tâm chăm sóc sức khỏe cuộc sống Spine Health Center là một trong những ở trong cái building mới đó, ở cái tầng lầu số 1600, right? The number. Yes, 600. Tầng số 1 là 1600, 1600, building mới ngay facing đối diện với đường Tarbert. 25 tháng 3 này sẽ có một chương trình grand opening vào ngày 25 tháng 3. Quý vị có thể tới để tham quan những trung tâm này và những conference room. Chúng tôi có một cái conference mới, và bác sĩ nói theo những cái feedback của patient á, những bệnh nhân đã đến với trung tâm chăm sóc cuộc sống và rất là vui vì cái sự thuận tiện là quý vị có thể tới một chỗ thôi, mà người navigator làm người điều hợp viên sẽ giúp cho quý vị làm hẹn, giới thiệu những bác sĩ chuyên ngành khác, specialist khác nếu quý vị cần, như là pain management hay là bác sĩ giải phẫu nếu cần thiết. Thì cũng có, we have a Vietnamese neurosurgeon, Dr. Tien Nguyen, yes, right? We do. Absolutely. Có bác sĩ Tiến Nguyễn là về bác sĩ giải phẫu thần kinh, và có thể rất là thuận tiện và rất là tiết kiệm thời gian của quý vị, nên quý vị không phải lo lắng. So my next question, what happened to the patient that need surgery for their case? So if the patient ends up needing surgical intervention, we can refer them to one of our specialized neuro or orthopedic surgeon physicians. Each of them have their own specialties. So some specialize in minimally invasive surgeries, others specialize in, complex deformities of the spine, others specialize in maybe tumors or infections of the spine. So we can refer them to the appropriate physician who has a specialty in that particular problem. Với những người bệnh nhân mà cần phải giải phẫu thì bác sĩ sẽ giới thiệu bệnh nhân đến bác sĩ chuyên về chỉnh hình, hay bác sĩ giải phẫu về thần kinh rất là kinh nghiệm và tài giỏi, hay là những bác sĩ về có thể giải phẫu những cái bướu, có những cái xương nó có bướu trong đó, thì bác cũng có thể tùy theo trường hợp thì họ sẽ chụp hình quang tuyến và đưa đến những người chuyên gia thích hợp. Và chương trình chữa trị bao gồm những chương trình hướng dẫn thông tin để quý vị hiểu thêm, các quý vị bệnh nhân hiểu thêm về bệnh tình của mình và cách thức mà quý vị có thể kiểm soát cơn đau của quý vị. Và họ chỉ mong tất cả mọi điều mà trong trung tâm đã làm để mang kết quả thật tốt và giảm thiểu sự khó chịu và đau đớn quý vị có vấn đề với cuộc sống. So if the patient need to go to the center, do they need to just call, or do they need a referral from their PCP doctor? So it depends on the insurance. If there's generally Medicare or PPO insurance, they can call directly to the spine center, and generally we can make appointment accommodations within 2 business days. If they have an HMO, they may need a referral from their primary care physician to get the authorization to come to the spine center. Vâng, thưa quý vị, nếu mà quý vị có Medi hay là PPO, Medi Fee for Service, là quý vị không phải đi vào tổ hợp thì quý vị có thể gọi thẳng trung tâm Spine Health Center, là trung tâm sức khỏe cuộc sống, ở số 714-861-4830, 861-4830 để làm hẹn. Còn nếu quý vị có những cái bảo hiểm khác thì trung tâm nhận hầu hết các bảo hiểm, và quý vị có thể nhờ bác sĩ gia đình là làm hẹn cho quý vị, giới thiệu lại cho quý vị, thì trung tâm sẽ làm hẹn trong vòng 2 ngày thôi. Và nếu quý vị có trở ngại ngôn ngữ, xin quý vị liên lạc với Hương Thơ ở số 714-378-7969.
7969 hoặc Thu Nga ở số 714-378-7403. Chúng tôi sẽ giúp đỡ cho quý vị để làm hẹn tại Trung tâm chăm sóc sức khỏe cuộc sống của Bệnh viện Oncos Memorial. Before we part, please have your conclusion about all the important points that you'd like the viewers to listen to remember about our Spine Health Center. Sure, I think it's a unique program, a multidisciplinary program that involves a lot of specialists in spine care. And with the help of the nurse navigator role, I believe that really helps to coordinate all the care and facilitates the referral process as well as the treatment for the patient. Thì cái câu hỏi cuối cùng của Hương Thơ là bác sĩ có nhắn gửi cho quý vị là ở Trung tâm chăm sóc sức khỏe cuộc sống là một nơi rất là thuận tiện cho quý vị tới để có thể tìm được cái sự giới thiệu chăm sóc của một đội ngũ đa ngành, gồm tất cả các bác sĩ có thể chăm sóc sức khỏe cuộc sống quý vị qua sự điều hợp rất là chặt chẽ của một người navigator, là một người hướng dẫn viên, một người điều hợp viên cho quý vị không phải thắc mắc, lo lắng. Người này sẽ lo chăm sóc quý vị từ đầu cho tới cuối và cho cả năm. Sau khi mà quý vị đã về nhà rồi, họ cũng tiếp tục follow up, theo dõi quý vị để cho biết chắc chắn là quý vị hồi phục và sinh hoạt bình thường trở lại. Dr. Cole, for all those years that you've been working with this specialty, so what is the common spine issue that you have seen and have treated? I think most common spine conditions are going to be the degenerative conditions, so degenerative disc disease or bulging disc, degenerative arthritis of the spine. Those are the most common conditions, and unfortunately they're unavoidable. As the population ages, they're going to start having these degenerative changes. The challenge is treating those effectively and hopefully non-operatively. Vâng, câu hỏi Hương Thơ là trong thời gian bác sĩ làm việc và có kinh nghiệm tiếp cận cũng như là chữa trị các bệnh liên quan đến cột sống, thì những cái bệnh cột sống thông thường nào bác sĩ đã từng gặp qua, thì bác sĩ nói là đa số thì chúng ta lão hóa, trong tiến trình lão hóa thì it's dealing with aging, right? Deals with aging, correct. Thì những cái sụn nó mòn đi và bị những cái viêm khớp, thần kinh tọa, những cái việc liên quan đến vấn đề lão hóa của chúng ta, thì cái điều đó. So what is treatment that dealing with this is most effective? So again, it depends on what the pain generator is. I think degenerative discs, for the most part, aren't very painful, but there are other conditions. If the disc bulges and presses up against a nerve, then that can send pain down your leg, something called sciatica, or even pain into your neck. It's generally called a radiculopathy. So that can curable. Yes, so that can be treated with pain medications. It can be treated with injections known as epidural injections. It can also be treated, if necessary, with a minimally invasive surgery to remove that disc that's pressing on that nerve. How about the other stuff? It's just for the aging degenerate. So unfortunately, we don't have a cure to reverse degenerative changes at this point. I know there's a lot of ongoing research and studies on injection of things like platelet-rich plasma or stem cells into the disc, into the joints of the spine, but currently that's not standard of care. It's still experimental at this point. Yeah. Vấn đề mà lão hóa vì đĩa sụn nó bị mòn đi thì họ cũng đang tiến trình nghiên cứu để tìm cách phương pháp để chữa trị. Thì có vài phương pháp như bác sĩ nói là dùng cái stem cell hay là những cái phương pháp để cho nó lấp đầy những cái chỗ nó bị mòn vì tuổi tác. Còn vấn đề như quý vị bị thần kinh, bị cái dây thần kinh nó bị chèn ép, hay là đau thần kinh tọa, hay bị gai cột sống, thì có những phương pháp giải phẫu rất là minimal, rất là ít xâm lấn để giúp giải phẫu cho đó để quý vị không phải sống trong sự đau đớn. Vâng, thưa quý vị, một lần nữa thì mong quý vị sẽ đến Spine Health Center, một trung tâm sẽ mang đến quý vị một tiến trình chữa trị toàn diện với một đội ngũ bác sĩ, trong đó có bác sĩ Jason Cole và những bác sĩ chuyên ngành khác, y tá và các chuyên gia kinh nghiệm sẽ tận tâm. Muốn làm hẹn xin quý vị gọi số điện thoại 714-861-4830, 861-4830. Thank you so much, Dr. Cole, for joining our TV talk show today, and hoping we're gonna have you back in the future. I'd love to come back. Thank you. Và một lần nữa xin mời gọi quý vị đến với ngày Grand Opening của Health and Wellness Pavilion, là một cái building lớn, trong đó tầng số 1 đó là Spine Health Center, vào ngày 25 tháng 3 thứ Bảy từ 9 giờ sáng đến 12 giờ trưa. Sẽ có những cái thử nghiệm và miễn phí như glucose, cholesterol, và đi tham quan trung tâm Spine Health Center. Một lần nữa xin quý vị gọi điện thoại 714-861-4830. Nếu quý vị có vấn đề về ngôn ngữ, xin gọi cho Hương Thơ ở số 714-378-7969 hoặc Thu Nga ở số 714-378-7403. Chương trình Câu chuyện Y khoa xin hẹn quý vị vào lần tới. Xin kính chào.